Rồi hôm nay mình lên cho anh em con trống Mỹ nha anh em ơi. Con này hiện tại nó là 3 kg 2 nha, có bầu diều lớn. Con này giá 3 chấm nha. Gà tơ nha anh em ơi, gà tơ mới lớn nha. Con này giá 3 chấm, bao ship các tỉnh cho nè. Anh em nào thấy hộp nhãn thì lưu cho mình. 3 kg 2 có bầu diều lớn, hàng khủng long nè. Gà tơ nha. Cán cấn vuông nha. Đó, anh em nào thấy hộp nhãn thì lưu cho mình. 3 chấm bao ship các tỉnh cho anh em.